Con trai chăm mẹ sau phẫu thuật Kiều. A coffee. You're not allowed coffee. I'm not drinking coffee, I'm drinking tea. Stop! You're drinking coffee. You're not allowed coffee. You've done an operation. I'll drink it. Đấy, con trai biết mẹ thèm mà xôi nên là mua nguyên một bát xôi ăn trước mặt mẹ. Không cho phép. Eat your fruit. Mới mổ xong, nếu muốn về với chồng yêu thì Bác sĩ không ăn được. đúng rồi mẹ. Cho bác đi. Yes, Can I eat the grape? grab đi. Grapes alright. Bác sĩ gia đình Ngô Văn Nam, cẩn thận không thì mọi người lại bảo là chồng đối xử với mẹ không ra gì đấy. Ai bảo đấy? Who said I don't treat you well? Alright? Who said me? Ok, đi nhé. Tập trung đi. Ready? Anything else? Yes, soy. No, it's fine. What? Soy!